Chào tất cả các anh chị nha. Đây là một cây khế rừng nha, khế rừng. Cây hiện tại đang 4 mâm nha chị nha. Cái quanh cổ em đo vậy là 45 nha, chiều cao của nó là 40, dài bầu nó cũng 40 nha. Một cây khế rừng nha, cây này gồm 3 đầu sống nha. Cây có bộ đế nơm rất là đẹp chị nha. Sau này có một hốc lúa nha. Mặt khế rừng này. Đầu này bò xỉu nước mâm luôn nha chị nha. Đầu bò xỉu. Cây này hàng phô vũ bao bó sữa dưa nha. Rất là dễ sống nha, là để cám luôn của chú anh chị nha. Để rất đẹp nha. Rồi cảm ơn các anh chị xem bài vòng rồi nha. Một cây khế rừng nha, cây đã nha anh chị nha.